Nhiều người khi chứng kiến cảnh này đều cảm thấy thật xúc động. Đã hơn 6 năm nay, một người khiếm khuyết về thể xác ngày ngày chăm lo, che chở cho một người đang bị khiếm khuyết về tinh thần. Không phải vì không có con cháu, cũng chẳng phải vì không thể tìm người giúp việc, mà bởi ông muốn làm việc này là để trả ơn bà, trả ơn cho những hy sinh mất mát của đồng chí, đồng đội để có được cuộc sống hòa bình ngày nay. Trong những ngày tháng 4 lịch sử, cả nước hướng về kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2025. Chúng ta cùng nghe những hồi ức bi tráng, đầy cảm xúc của ông Bùi Nam Hiền, xóm Nen 1, xã Thanh Hối, là thương binh, người hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đày trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, cứu nước. Ông Bùi Nam Hiền, sinh năm 1942. Ông sinh ra và lớn lên tại quê hương anh hùng, xã Gia Mô, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình. Cậu bé Nam Hiền ngày ấy đã sớm được giác ngộ và thừa hưởng tinh thần yêu nước quật cường, không chịu làm áp bức nô lệ từ người cha kính yêu của mình. Theo lời ông kể, ông là con thứ hai trong gia đình 3 người con. Gia đình vô cùng khó khăn. Đặc biệt, vào những năm 1947, năm 1948, bọn Pháp và địa chủ bắt thanh niên trai tráng đi lính cho chúng. Bố ông đã kháng cự quyết liệt, kiên quyết không thực hiện và thường xuyên trốn tránh vào rừng. Vì thế, kinh tế gia đình càng eo hẹp. Năm 1951, bố mất, cậu bé Nam Hiền cùng mẹ và các anh chị em chuyển về chung sống với bà ngoại. Tuổi thơ cơ hàn, túng thiếu, cậu bé Nam Hiền đã sớm tìm việc làm để có thu nhập. Năm 1959, chàng thanh niên 17 tuổi đã đăng ký và được tuyển làm công nhân địa chất tại xã Tú Sơn, huyện Kim Bôi. Quá trình làm việc, cấp trên thấy cậu bé nhanh nhạy, hoạt bát nên đã tạo điều kiện cho đi học chữ tại trường Thanh niên Lao động Xã hội Chủ nghĩa Hòa Bình. Sau 4 năm học tập tại trường, ông trở về xã Gia Mô và được xã cử đi học nghiệp vụ 4 tháng tại trường trung cấp thống kê tỉnh, rồi được vào làm cán bộ thống kê tại Ủy ban Hành chính xã. Với sức trẻ, trí thức cùng nhiệt huyết được cống hiến, anh được tín nhiệm bầu giữ chức bí thư chi đoàn và ủy viên ban chấp hành đoàn xã. Quá trình hoạt động đoàn, anh đã lập nhiều thành tích xuất sắc, đặc biệt là trong các hoạt động hưởng ứng phong trào thi đua lập thành tích báo thù cho đồng chí Nguyễn Văn Trỗi, bị địch xử bắn năm 1964. Đến tháng 4 năm 1965, đoàn viên ưu tú Bùi Nam Hiền đã vinh dự được đứng trong hàng ngũ của Đảng. Đúng tháng 4 năm 65 kết vào Đảng. Đấy là xã Gia Mô chỉ có 17 đảng viên thôi. Từ cái phong trào Nguyễn Văn Trỗi đấy, trả thù cho Nguyễn Văn Trỗi đấy. Mình cũng là cán bộ xã, cán bộ đoàn xã, nó là bí thư chi đoàn, đó là cái phong trào nó quá nổi luôn. Đến cuối năm 1966, ông được điều động lên công tác tại Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tân Lạc. Năm 1967, ông được cử đi học trường Cao đẳng Pháp lý Hà Nam. Nhưng cũng thời điểm này, ông chấp hành lệnh tổng động viên đi khám tuyển nghĩa vụ và người đảng viên trẻ, nhiệt huyết ấy đã trúng tuyển. Gác lại mọi công việc, tháng 2 năm 1967, chàng thanh niên 25 tuổi Bùi Nam Hiền hăng hái lên đường nhập ngũ. Trong quá trình huấn luyện tại huyện Lạc Sơn, anh được giao làm tiểu đội trưởng. Năm 1968, tiểu đoàn với khoảng 500 người hành quân vào Nam chiến đấu. Hành trình hành quân vô cùng gian khổ, dòng dã suốt 6 tháng trời hành quân bằng đôi chân đi từ huyện Lạc Sơn vào đến tỉnh Tây Ninh. Trải qua nhiều trạm, băng rừng, lội suối, hàng ngày, hàng giờ, đối diện với máy bay địch bắn phá, rồi biệt kích Mỹ, bom mìn địch cài cắm và mũi mòng, sốt rét ác tính. Nhất là những chiêu trò mà kẻ địch đánh tâm lý chiến, kêu gọi bộ đội chiêu hồi, tức là chạy sang hàng ngũ địch. Đi bộ từ chỗ Lạc Sơn mà đến huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình là đúng 1 tháng tròn. Cứ đêm đi ngày nghỉ.
Vì đi trên đường đồng bằng này, cánh đồng bát ngát này là không dám đi ban ngày máy bay nó phát hiện ra. Mà trên đường đi 3-4 cái ô tô cháy, máy bay nó bắn đấy. Tôi nhớ có cái anh Chiên ở chỗ Đa Phúc, Lạng Sơn này, khóc toàn gọi mẹ thôi. Cho đến tận Lào, tới hạ Lào, một cái thời tiết nó rất là éo le, nó nóng lắm. Miền Trung nóng rồi, còn Lào cũng nóng hơn bên mình rất nhiều. Ngột ngạt, ăn này không no, nước không đủ. Tại sao nước không đủ? Một ngày chỉ được phép uống một bê tông nước. Mà nước suối không được phép uống, mới đến có thuốc độc. Xong đi bắt đầu quá hỏa hạ Lào rồi. Thì cái anh Bùi Văn Sự ở xóm ngoài Lạng Sơn này sốt rét, đi không đi nào, không đi được. Bình tông nước người ta uống, cái bình tông này uống một ngày nhẹ là một hơi hết, rất khổ. Không đi, tôi bản cách là bây giờ thế này thôi. Ba lô của anh ấy tôi khoác hết, súng của anh ấy giao cho người khác, và quần cái xoong nồi ấy để cho người khác. Còn tôi khác 2 ba lô, một ba lô đằng trước, một ba lô đằng sau. Cầm 2 tuần đấy thì anh nó qua cơn ấy, anh ấy hồi lại, thế mới giả lại ba lô cho anh ấy. Thì cho mong cho anh em nó tròn vẹn để nó vào đến miền Nam thôi. Là tiểu đội trưởng, ngoài nỗ lực hành quân, còn phải quan tâm làm công tác tư tưởng cho đồng đội, duy trì nghiêm kỷ luật của tiểu đội với 14 đồng chí, luôn là người tiên phong mang nặng thức trực cho đồng chí đồng đội với mục tiêu cao nhất là bảo toàn quân số để đến chiến trường. Thế nhưng ông kể, đến cuối cùng tiểu đội của ông vẫn có 3 người bị bệnh sốt rét phải ở lại điều trị ở các bệnh xá. Dòng dã gần 200 ngày, vai mang, chân bước, đoàn hành quân mới đến vị trí tập kết. Ông được biên chế vào trung đoàn đặc công thuộc miền Đông Nam Bộ, đóng quân tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh. Nhiệm vụ chính của đơn vị là khảo sát, trinh sát. Tháng 9 năm 1968, trận đánh tiêu diệt cứ điểm quan trọng của địch. Tại vị trí mà chúng hòng ngăn cách con đường vận chuyển tiếp tế của ta vào Sài Gòn. Tại cứ điểm này, chúng bố trí lực lượng dày đặc từ trong ra ngoài với 7 vòng hàng rào thép gai. Đặc biệt, chúng sử dụng một lượng lớn quân chiến đấu Mỹ và tổ chức hệ thống hỏa lực hỗn hợp, cả không quân, pháo binh. Trong trận đấu ác liệt này, quân ta bị thương vong rất nhiều. Ông cũng không nghĩ mình còn có thể sống sót. Tôi đếm là 17 chiếc trực thăng, nó phóng rocket, hết chiếc nó lao trúng phóng rocket, chiếc kia lao lên, chiếc kia lao trúng phóng rocket, 17 chiếc, mà 2 chiếc T-28 đó. Lúc này tôi bị thương đầu tiên nó phải vào mắt này, máu chảy lênh loáng rồi. Cái máy bay T-28 nó giải đạn 20 ly, nó cứ giải ép dân mà cứ từng lượt này. Tôi nghĩ là quả này là nguy hiểm rồi. Cái móng nó bắn vào đây thôi luôn. Lúc đấy là tôi bị luôn, bị tay luôn. Thì nói 1 giây sau là tôi bị luôn vào tay. Không còn đặng tôi vất đi, không lùi nữa. Mà máu nó ra nhiều, người mệt lắm không còn gì nữa. Tôi bỏ qua một cái cô cây nó bằng cái phích ấy. Từ vừa nhô lên cái là nó bắn trúng đạn vào lưng luôn, chạy chỗ này. Tôi có tìm thấy một cái thùng phi nó đứng giữa đường để nó đổ vào cái chân cọc hàng rào của nó để cho nó chặt. Tôi chui, tôi nằm dưới chân, tôi nhô lên này, đầu rút ra đây, nói càn trong hàng rào của nó xem là có thằng nào sống sót để nó bắt đấy. Mà tôi vẫn cứ nằm trong thùng phi. Bị thương toàn thân, nặng nhất là cánh tay. Trong suốt thời gian 7 ngày, một mình vận lộn, trên thân thể đã xuất hiện những con giòi nhặng. Ông tưởng mình không qua khỏi, nhưng ông vẫn cố bỏ ra khỏi địa phận cứ điểm địch. Trong cơn mê sảng, ông đã mơ được đồng đội cứu. Nhưng khi thức tỉnh, ông hốt hoảng thấy mình bị trói, ném trên trực thăng với cái đầu chọc lóc. Thậm chí chúng còn lột da đầu ông vì bị dính nhựa đường khi ông chui vào thùng phi, khiến ông đau đớn vô cùng. Địch đưa ông đến nhà thương Lâm Bình, Đồng Nai. Ở nơi đó 1 tháng, ông thấy có 2 đồng đội cũng bị bắt ở cùng. Trong thời gian điều trị, địch không chỉ thăm dò mà còn dở chiêu bài tâm lý, đánh đập để khai thác thông tin về đơn vị quân giải phóng. Nhưng ông một lòng kiên định, không khai thác được gì ở ông. Sau 1 tháng, chúng đưa ông nhốt vào nhà tù Biên Hòa. Tại nhà tù Biên Hòa, ông tiếp tục được tổ chức tin tưởng giao làm chức vụ chi ủy viên của chi bộ tại khu nhà giam của ông.
thực hiện nhiệm vụ làm công tác bảo vệ nội bộ, chăm lo tinh thần cho các đồng chí cùng nhà giam. Trong 3 năm ở nhà tù Biên Hòa, ông cùng với hơn 1.400 tù binh cũng như các chiến sĩ đã phải trải qua hàng trăm loại hình tra tấn man rợn, đẫm máu, thừa sống thiếu chết. Đặc biệt, chúng dùng nhiều thủ đoạn để chiêu hồi. Một số đồng đội không chịu nổi tra tấn đã quay lưng lại với cách mạng. Với một lòng kiên định, không gì có thể khuất phục, ông đã cùng các chiến sĩ không ngừng đấu tranh nhằm thể hiện ý chí cách mạng, tinh thần yêu nước nồng nàn. Như đấu tranh đòi được nấu ăn, được mở cửa sổ phòng giam, tổ chức vượt ngục. Với bí danh Cao Văn Sinh, ông đảm nhận nhiệm vụ liên lạc, phát động các cuộc đấu tranh trong đó. Rất nhiều lần, ông và đồng đội bị chúng hành hạ, tra tấn cả về thể xác và tinh thần. Nhưng đau đớn nhất là khi chứng kiến đồng đội hy sinh. Tất cả trong phòng đó, mỗi phòng hơn 100 người. Nhà nó dài có 15-20 mét dài thôi. Tất cả ngủ trong nhà, không có giường, chỉ có một cái phản dài này có nằm thôi. Làm thế nào để yêu cầu nó mở cửa cái nhà của mình ở thì cho cái ánh sáng, không khí nó vào. 20 người, tất cả cái khu là 20 người đứng dậy. Cứ đi nói như thế đó, cứ đề nghị giám thị cho mở cửa, cho mở cửa sổ ấy. Nhưng nó lại không nghe. Thế là chiều phải am ra, quánh chết toàn. Khai thì không chết, nhưng không khai là chết thôi. Nhà tù này, nhà thầu nó đấu thầu, nó cung cấp gạo thực phẩm có kia, mà cơm cháy, cơm cô cái gì đó nó lại lấy về để cho lợn, để cho gia súc ăn. Thế sau là con đấy bố trí cho anh Phương trốn, bố trí một cái thùng không, cho các thùng lên hết, còn cái thùng anh ấy nằm trong chỗ kia, nó tôi phủ cơm cháy này, cứ bảo anh là cái tầm độ 30 phút thôi, đi khỏi nhà tù 30 phút anh xuống đi, nó có cái bãi tranh, bãi cỏ tranh ấy, anh nhảy đấy, thế hôm đấy là anh trốn được. Thế lúc này nó làm căng, nó làm nhà, tấn công đánh đập đủ các kiểu luôn, nó gọi nhà, sau nó bắt gác, nó phạt nó phơi nắng ngay cái chân nhà tù ấy. 7 ngày, cứ điểm nhanh xong là ra đấy cởi áo ra. Tại nhà tù Biên Hòa, sau một cuộc đấu tranh nổi dậy đồng loạt của tù binh, địch lo sợ và chuyển ông cùng đồng đội giam giữ ở đảo Phú Quốc. Theo lời của ông, đây thực sự là địa ngục trần gian. Chúng xả súng liên tục, coi mạng sống tù binh như xơm rác. Nhìn đồng đội của mình ngã xuống, lòng căm thù lại lớn hơn bao giờ hết. Nhiều phương án được anh em đưa ra để đấu tranh đòi quyền nhân sinh. Nếu bắt đầu là đấu tranh đấy, đấu tranh tuyệt thực gần 10 ngày. 7 ngày là bắt đầu nó vào nó nấu cháo. Nó nấu cháo nó cho ăn, thế là tôi nhớ là có 2-3 anh ăn, còn không ai ăn. Nấu cháo cho mình nó không giải quyết thỏa đáng những cái sai trái của nó, chỉ còn nó hứa thôi. Vì mình làm sao mình thắng mà nó, vì mình có gì đâu mà thắng. Còn nó hứa như thế là thắng rồi, nó hứa là thắng. Không phải hứa với chúng tôi như thế nào, nó hứa từ giờ trở đi chúng tôi không làm thế nữa. Thế là mình cũng thắng rồi, chứ thắng kiểu thôi. Ta đấu tranh nhà tù nó không gì thắng như là ở bên chiến trường giòn giã được, thắng thế thôi. Nhưng mình phải làm cái đấy để biết là cái trái tim của mình, cái khối óc của mình, cái sự cứng rắn của mình, cái sự trung thành của mình với Đảng, với nhà nước và nhân dân thôi, thế thôi. Cho nó biết thôi, thế thôi. Ở nhà tù Phú Quốc hơn 1 năm, ông lại chuyển về nhà tù Biên Hòa thêm 1 năm nữa. Tổng thời gian ở tù là hơn 5 năm. Trong thời gian ấy, ông đã chịu đủ các loại đòn tra tấn, phỉnh nịnh, dụ dỗ, mua chuộc để dò la tin tức về quân giải phóng của địch. Nhưng ép cung đến cỡ nào, ông và đồng đội vẫn một lòng kiên định theo Đảng, Bác Hồ. Nó chọn có 100 người, nó đi phong thích mình trước cái hiệp định Paris rất lâu rồi. Nhưng phong thích là phải nói sống chế độ. Cho anh em đấu tranh không phong thích. Nếu mà phong thích thì anh ra phải nói sống chế độ. Cho nên là không ai phong thích cả. Cô sợ, cũng biết là không sợ, tôi không hề sợ thế nào. Vì anh em hy sinh như thế mà càng nắm chặt tay để mình nghiền nát cho nó luôn. Không có một cái lung lay, không có một cái sợ sệt nào. Thế anh em trong nhà tù tin tưởng tôi như thế. Năm 1973, Hiệp định Paris được ký kết. Địch thực hiện trao trả tù binh, tù chính trị. Chúng chở ông cùng đồng đội từ Biên Hòa về sân bay Huế, rồi chuyển lên xe ô tô chở đi.
Niềm vui vỡ òa sau 5 năm sống trong địa ngục trần gian được hít hà không khí tự do, nhất là khi nhìn thấy những lá cờ giải phóng bay phấp phới, báo hiệu chiến thắng đang đến gần. Mà trên đường đi ấy, thì là chỉ thấy cờ giải phóng thôi, cờ ba que không còn nữa, nó cắm đầy đường rồi. Lúc giờ là tôi nó tăng lên gấp 1000 lần rồi. Ở phía Bắc có cái loa là nhiều Bác Hồ trồng cây năm xưa, người tôi như là dội một cái áo nước ấm, người dễ chịu vô cùng. Hát đi hát lại, hát điên khúc cứ nhớ Bác Hồ trồng cây năm xưa. Thế bắt đầu nó tạo cho mình cái khí thế, và cái sự ấm áp ở xứ chiều mến. Thì quá trình chúng tôi chuẩn bị ấy, thì trong trả tôi đã làm cái khẩu hiệu này. Cái nội dung của nó là hoan nghênh Đảng Nhân dân Cách mạng Việt Nam, giờ là dương khẩu hiệu quay vào phía Bắc. Sau ra tù, ông được về trại an dưỡng Thanh Hóa và được bầu làm chi ủy viên chi bộ lâm thời. Tại đây có xây dựng các hòm phiếu tố giác để nghe ngóng xem xét những biểu hiện của các đồng chí trong thời gian ở tù, đồng thời xác minh lại hồ sơ lý lịch của đảng viên. Ông và 6 người khác chỉ sau 1 tháng là có hồ sơ gốc. Tuổi 19 đôi mươi, ông dành trọn thanh xuân cống hiến, chiến đấu vì lý tưởng cách mạng, trở về quê hương khi đất nước sạch bóng quân thù. Chàng thanh niên lại mang trên mình nhiều vết thương chiến tranh, đặc biệt bị cụt mất một cánh tay. Cùng với những lời trêu đùa vô tình của nhiều người khiến ông không dám nghĩ tới tình yêu đôi lứa. An dưỡng Thanh Hóa này là tối là các em ở ngoài bà con xã làng xóm nó vào nó chơi trong đơn vị bộ đội ấy, nó vào chơi nhiều hôm rồi, cái hôm đến là phải cái hôm mà hôm trên tầng 2 nó vào chơi. Tự nhiên là có một đứa con gái nó nói vu vơ đấy, nó chả nói gì đâu, nói vu vơ thôi. Nó bảo là long lanh như bát nước chè, đẹp thì có đẹp nhưng què mà tay. Thế lúc đầu tôi nghĩ khác luôn, có nghĩa là mình không còn ra gì nữa. Thế từ đấy trở đi không bao giờ tiếp chúng nó vào nói chuyện không nghe nữa. Thế có một mà ăn cơm muộn, thế là nó vào sớm quá, thế là không kịp chạy. Thế là tôi mới lấy tới cái chăn bộ đội ấy, chăn rộng ấy, tôi quấn rồi tôi nằm yên đấy. Nhưng nó vào đấy là nó vào đi rất nhiều giường, nhiều phòng, nhưng mà là đến cái giường của tôi là tôi cứ bảo có đứa nó bảo có chó đứng chứ mà. Anh Hiền Mô rồi. Nó hỏi anh Hiền Mô, nó không thấy đâu. Đi đâu. Thế là nó thấy tôi cuốn chiếu, nó kéo này tôi yếu này, kéo này tôi nghiêng này tôi yếu chặt xuống. Bao nhiêu tuổi rồi? Tôi không dậy, tự ái quá rồi. Thế là sau là Bao nhiêu tuổi? mấy thằng kia nó bảo nó lấy một chậu nước nó đổ vào, nó đi lấy một chậu nước nó đổ vào. Thế từ đấy tôi nói là căm thù nó quá đáng nhiều, ghét, không bao giờ nghĩ một cái nó bây giờ thôi thì mình mà cuộc đời mình tắt rồi. Thế là từ đấy đi hơn 2 năm, đi cứ ra ngoài Bắc ăn dưỡng ở đoàn 541, xong lại về đến trạm thương binh, rồi về đến sở thương binh cũng thế này, cứ lệnh như tiền rồi, không nói năng gì. Tự ti mặc cảm, ông lao mình vào học tập. Năm 1975, ông được về công tác tại phòng báo chí Sở Thương binh tỉnh Hòa Bình. Từ đây, ông may mắn gặp được bà, người vợ của ông bây giờ. Bà là người chủ động bắt chuyện, tiếp cận với ông. Bằng sự chân thành, thấu hiểu, đã làm lay động trái tim, tưởng rằng đã nguội lạnh trong ông. Sau đó, hai ông bà đã nên duyên vợ chồng. Bà đến với tôi ấy, bà là không hề ngượng ngạo, không hề bảo ông một tay một chân, không nó nhất tự nhiên, mà lúc nào vẫn cứ vui vẻ đi với bạn bè, không hề ngượng ngạo vào ông nhà tôi có một tay một kia, không, nhất tự nhiên. Bà có cái tính tự nhiên như thế, không bảo là chồng người ta đẹp trai rồi là hai chân hai tay, chồng mình lại cụt tay, không, nhiều bà nó cứ tự nhiên, nó có hay cho bà đúng trái tim thép. Thế từ đấy mới đồng ý với xây dựng gia đình với bà đấy. Năm 1976, ông chuyển về công tác tại Ban tuyên giáo huyện ủy Tân Lạc. Còn bà về công tác tại bệnh viện huyện. Hai vợ chồng đã cùng nhau vượt qua mọi khó khăn và sinh thành được 4 người con, 2 nam, 2 nữ. Các con đều chăm ngoan và giờ đã thành đạt. Trải qua 83 mùa xuân của cuộc đời, nếm trải đủ vị của cuộc chiến tranh, ngục tù và niềm vui khi đất nước được giải phóng. Ở cái tuổi xưa nay hiếm,
tưởng rằng ông sẽ an nhàn cùng người vợ Tào Khang vui tuổi xế chiều. Nhưng bà lại bị mắc căn bệnh Alzheimer. 6 năm nay, bà gần như không còn có nhận thức. Mọi sinh hoạt hàng ngày đều do ông chăm lo. Tuổi cao sức yếu, lại chỉ có một cánh tay, nhưng ông vẫn muốn tự tay chăm sóc bà. Bởi đối với ông, bà không chỉ là người vợ, mà hơn thế nữa. Chắc không bà là chả ai đến với mình. Bà không đến chả ai đến. Thì cái người trên mường này nhiều anh chồng cụt chân một tay về bỏ mỏng. Tại sợ mỗi cái là không làm được việc, có thế thôi, đơn giản như vậy rồi. Không đi cắt chanh, không đi lấy nứa rồi không làm nhà làm cửa mà ở có thế thôi, đơn giản vậy đấy. Bà đẻ được 4 đứa con cái trưởng thành đấy, mừng quá rồi. Lúc ấy bà mất ăn mất ngủ chứ mình không làm được như bà đâu. Mình một chân một tay toàn bà lo đó. Lúc cũng khóc, nhiều hôm khóc. Cháu bà là vẫn khóc. Nuôi con là nuôi để con nó ăn, nó khôn, nó lớn thôi, chứ còn không nghĩ là con nên làm được cái gì. Thì không nghĩ ra đâu, tiền cũng có mà nghĩ. Có tiền thì mới nghĩ được, không có tiền nó mà nghĩ. Nhưng mà may là các con là nó cũng tự bản thân nó vươn lên. Nó vượt qua những cái khó khăn thách thức của gia đình. Của gia đình là cái khó khăn thách thức cái gì? Là cái sự nghèo khó ấy. Có tiền đâu, ăn không đủ ấy, đi học hành có xe đâu. Thế là nó vươn lên chỗ ấy. Nhưng mà con nhà tôi đặc biệt là 4 đứa con ấy, nó lại lớn lên nó không hỏi tôi là tại sao bố có một tay, không hỏi một câu nào. Nhưng mà các cháu sau này các con của nó hỏi hết, không một tay nó hỏi hết, nhưng mà nó cũng đứa nào nó hỏi vậy đấy. Cái thứ hai là hồi Hà Sơn Bình đi học xa đi lâu như thế, cô đi hàng tuần, tập huấn hàng tuần đấy, không thì nó hỏi quà. Thấy bố về là biết về là không hỏi quà, không kẹo bánh có không, mà có mua lắm giỏi lắm, chỉ là cái bánh mì đấy có mua gì, tiền có đâu mà mua. Thế rồi. Con cái nó là ngoan đến mức độ đến gần như tuyệt đối, ngoan đấy. 4 đứa ngoan tuyệt đối đấy. Không có đứa nào phải roi đòn, không có đứa nào nó nghịch ngợm, cứ ngoan êm như thế đấy. 4 đứa lớn đấy. 4 đứa nào nó học được, giỏi không giỏi học được. Không chỉ là người chồng tận tâm, người cha mẫu mực, ông Bùi Nam Hiền luôn là người đảng viên mẫu mực. Hàng năm đều được đánh giá hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. Người cựu chiến binh với phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, người sáng, sẵn sàng giúp đỡ đồng chí, đồng đội. Đồng chí Bùi Nam Hiền sinh hoạt tại chi bộ xóm Nền 1 thì cũng đồng chí là luôn nêu cao cái tinh thần cách mạng, đóng góp cho chi bộ cũng như địa phương hoàn thành tốt cái công tác của địa phương, đặc biệt là trong sinh hoạt đồng chí luôn phát huy là người đầu tàu đứng gương mẫu. Hàng năm thì cũng được cấp trên đánh giá là hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của người đảng viên. Đồng chí cũng luôn ý thức là một người lính của Cụ Hồ đấy, lính Bác Hồ đấy là tàn nhưng không phế, đấy là thông minh ấy. Thì nói chung là làm kinh tế gia đình thì cũng vào dạng là không một không hai của cái chi hội. Dẫu thương tích chiến tranh vẫn đeo bám ông trong từng cơn đau khi trở trời mưa nắng, dẫu vẫn còn có những nỗi niềm đau đớn mà ông đã từng phải nếm trải, dẫu cuộc sống có đôi khi vất vả, nhưng đối với ông, người chiến sĩ cách mạng từ cõi chết trở về, được sống trong không khí hòa bình, tự do như ngày hôm nay đã là một ơn huệ, là điều hạnh phúc không gì có thể so sánh được. Đất nước đã được giải phóng tròn 50 năm, nhưng ký ức và tàn tích những năm tháng chiến tranh thì vẫn còn mãi. Đó không chỉ là chiến hào, súng ống, đạn bom, mà còn có nhà tù, cai ngục là vết thương thực thể và vết thương tinh thần từ quá khứ kinh hoàng. Qua câu chuyện của ông Bùi Nam Hiền, khiến chúng ta thế hệ sau càng thêm cảm phục về tinh thần kiên cường, vĩ đại của chủ nghĩa anh hùng cách mạng, sự kiên trung, bất khuất của người lính Cụ Hồ và trân trọng những hy sinh, đóng góp của họ để không ngừng nỗ lực học tập, lao động, công tác, góp phần bảo vệ, gìn giữ nền độc lập dân tộc, xây dựng quê hương, đất nước ngày càng giàu mạnh, văn minh.
tâm niệm công hiến, mưa bom bão đạn không ngăn được chân anh. Giặc bắt xiềng gông mau hòa cùng đất mẹ, một cánh tay rơi giữ lấy cả quê nhà. Ngày anh về chiếc ba lô lặng lẽ, gặp được em người tận tao sớm hôm. Ý chí người lính giúp ta thêm sức mạnh, bàn tay còn lại ôm trọn mái nhà ta. Một cánh tay anh giữ lấy bốn mùa, một cánh tay anh bế con lúc đò đưa. Tình cha như núi, tình mẹ như suối má, chảy mãi không ngừng suốt những tháng năm qua. Anh cày sâu em cuốc đất mùa đông, bốn đứa con lớn lên giữa tình nồng. Dẫu nghèo khó nhưng chưa từng thiếu thốn, vì có anh người đàn ông kiên cường. Một cánh tay anh giữ lấy niềm tin, một cánh tay anh chống lại bao ưu phiền. Tình trong nghĩa vợ, tình cha con thắm đường, ngọn lửa gia đình cháy mãi không quên. Con lớn lên kể chuyện cha năm ấy, một anh hùng không huy chương không lời ca. Chỉ có mẹ người đã bên cha dệt hạnh phúc từ điều bình dị nhất. Bàn tay còn lại không hề đơn côi, vì luôn có em người vợ suốt cuộc đời. Và có chung con trái tim nhỏ bé nối tiếp giấc mơ của một đời người cha.